Kính thưa quý vị, để liên tục chương trình đánh bài Diệu Pháp Quang Minh, sau đây thầy vừa nói chuyện thiên cơ, vừa tuyên dương Phật Pháp, vừa mặc khải sứ mạng của Ngài ở cõi Ta Bà này. Những điểm then chốt mà Ngài muốn khéo léo nhắc nhở là bổn phận người công dân đứng trước cảnh quốc gia hung đạo. Nhưng sở dĩ Ngài phải nhắc nhở một cách khéo léo như vừa nói là chính vì lúc bấy giờ đời Lan Xa thống trị, phép nước nghiêm hình. Nếu phát biểu một cách rõ ràng thì khó mà có được cơ duyên truyền bá. Vậy kính mời quý vị cùng theo dõi bài Diệu Pháp Quang Minh của Đức Thầy. Nam Mô A Di Đà Phật. Gương trí huệ từ bi chớp nhoáng, bóng Quan Âm ngài tháng dập dồn. Ta thừa dân sắc lình Thế Tôn, khắp hạ giới truyền khai đạo pháp. Tùy phong hoa dân sanh phù hợp, chấp ký bốn thần tà ích ký bổn kinh. Bởi luật trời mở rộng thinh thinh, tri phong võ bất kỳ chuyện kiếp. Giống hồng lạc kim chi ngọc diệp, nay đổi dời nhiều sự thấp hèn. Từ ngàn xưa Phật Pháp gài then, nên ít kẻ tu hành đắc đạo. Ta cũng tỏ đôi lời khờ khạo, ngắm cảnh đời tâm não bắt cuồng. Hiểu điên khùng bán rải dư muôn, khùng đạo đức khùng câu tuyệt diệu. Khùng toán biết âm dương kết ta liệu, khùng quyền cơ khùng đạo thánh ta căn. Với bút thần dẹp lũ cao sàng, lời đọc đĩa toan trừ dứt nọc. Nói tục cổ xa khùng để tóc khoải đua chen, tập tánh ông chăng. Mong dương trần tình giấc ca nam kha, trừ giấc dục trì chân bất hoài. Cặp mắt thanh dòm xem tứ hải thương hồng trần, mượn sắc tái sanh. Bởi vì đại dân vật cảnh tranh, nên cậu sẽ cùng nhau sa chi kẻ ngu si khinh.
người bởi hoang ghét dơ đạo lý. Không cảm mến truyền câu hội gì, thà làm hiền mà biết non sông. Điện như ta, điện giống tiên rồng, điện gỡ ách xích xiềng thế tục. Chuông linh khứu ba hồi dục, thúc đờn lội âm khởi điều êm tai. Con lành duyên khá trở rốt hài, điên quyết chi dắt người lánh tục. Đạo mở cửa bài câu minh, một nước ma tươi tắt lòng phàm. Cõi trung ương luận chuyện phương Nam, mở hội thánh chọn người trung. Từ vì nước còn nghi linh miêu thác, vì đời thanh sự danh biên. Mũ cánh chuồng đại giáp mang hia, tuy thô kịch mà tâm chánh trực. Cảnh dương trần khó sánh bồng lai, về tiếng cảnh sai mùi rượu thanh. Chén quỳnh tương gác điều gái, ngành vui tinh thần bài biến cũ cờ. Khi thừa nhàn trôi dòng ngâm thơ, bài thi phủ tháng qua thời thế. Xuống dương gian thân điên não đầy, chốn hồng trần đủ ca quệ cho nam nhi sửa mặt râu mày, hàng phụ nữ dồi câu trên liệt. Ráng bắt chước những trang túng kiệt gái anh hùng, sửa có đối quân tàu cứu vớt ca quê hương, rửa sông hận thù chồng dốc trà. Xưa châu sáng thanh long nghi phải ta, ngăn sư đồ đặng cứu ngũ di. Nói cho đời rõ biết khùng điên, điên dần bị điên câu ai quất. Giết một ngọn lưỡi này, một tức đêm đạo lành ban
rải nơi nơi. Mạng chờ trong ba tánh thảnh thơi, khắp bốn biển liên dây hòa hào. Rừng bác ai điên đời biến nghi ảo điên như ta, vì đạo vì dân điên tu cầu quân thánh rải ân, cho bốn biển dân lành được hưởng. Điên dẹp gác âm thanh sắc tướng tầm vô vi, kiến cảnh niết bàn thuyền từ bi thẳng cánh lướt sang, qua đông đổ vớt người hữu đức. Bề ai hà gớm linh sớm dứt lòng bồ đề, sắc đa giam cần cả tiếng kêu lớn nhỏ để quên nói chí ấy sửa sang thời thế. Trời quá buổi chinh chinh vừa sẽ chờ ít lâu cùng lặng về tay. Lúc quỳnh hôn đèn tri sôi đầy, tìm nẻo thẳng đi về cực lạc. Điên đàm luận ít câu dốt qua nát, mong chị anh bàn bạc thể nào. Lời văn thôi tiếng chẳng cao, nỗi quan cảnh tâm vô kỳ vật. Đường đạo đức bước đi tự nấc, ngoài quan hình bậc chấp kỳ hình. Phải bền lòng mà chặt nẻo sắc đinh, ráng kiếm chữ bất sanh bất diệt. Chúng sanh mê nên đem pháp thuyết, giải thoát rồi pháp bất khả dùng. Nương gia đình kính trọng cội thông, lo nâng đỡ trong ngày tuổi hạt. Thân điên khùng thế gian tạm xác, chén rượu nồng chẳng nếm mà sai. Sai lê mê lết mớt nở tối ngày, sai đạo pháp sai mùi hương khói. Biết chừng nào chúng sanh vừa khỏi bể ái hà, rất bỏ vẹn lao. Sai như xưa nhầm lúc quỳnh bào, trần dĩ ngủ sai câu thành từ. Quyết đưa chúng về đời non thiếu, tạo lư bồng ngõ hội quân tiên. Khương Tử Nha sống vì còn phiền, cậu không ngạnh chờ non phùng
gai. Thuyền bát nhã ta cầm tay lái, quyết đưa người khỏi bến sông mê. Nên phải đành mang lúc làm hề, mặc ba tánh khen chê cùng phải. Chế quân tử lòng nhân giảng đại, dốc làm sao rõ mặt tan bồng. Nghiêng hai vai gánh nặng non sông, vết trăm họ lầm than bể khổ. Dĩ như loại sanh cầm hổ thấu, còn thương nhau lại huống chi người. Đưa hai lòng sao chẳng hổ ngươi, đang thùa thẹn với cây cùng cỏ. Dấu bút tích tuôn bay theo gió, học sắc chi phê xem dạng ngâm nga. Lão sốt giả đôi lời trần tôn, đức không thanh người sanh, nước lộ ngày còn sân cuồng quyến giả hồ. Xa chi lời đạo chích ký tục thô, kẻ ngu xuẩn khi người nhân đức. Danh hiền sĩ non sông náo nức, giả như hồi chiến quốc xuân thu. Thầy mạnh ra dùng đạo châu du, lúc thập bát chư hầu rối loạn. Bậc thánh nhân công lao chẳng chán, huống chi ta nào dám than gian. Thấy đời mê chưa rõ Phật đàn, nên tỏ ý khắp nơi đành biết. Coi ai có chưa bầu nhiệt quyết, dùng đạo màu cứu vớt sanh linh. Nếu để chờ sấm nổ gian thinh, e ba tánh ăn năn đã muộn. Vạn giới kể ra đà bốn cuốn, ít có người khám rõ cơ quyền. Ta dừng tay chờ đợi lệnh thiên, đức ngọc đế sự phân cho chung. Đêm dài văng cạn dầu tim lùng, chẳng thấy ai tìm kiếm bóng trăng. Để làm cho mất bụng chị hằng, nơi cung nguyệt chờ trong mòn già. Thiếu chi kẻ đặng chim bé nắng, hiếm bao người
đặng cá quên non ưa đồ ngon đúc nhét đầy mồm chẳng thèm kể cha hiền trong đời trương ban sương đành quên nhân ngợi nở phụ hoàng vua tống khâm tôn xem chuyện xưa lòng mà đổi dạng gà tầng côi ít ai còn là dùng mưu thần dĩ thác nhạc phi thương trung thần ghét nịnh mặt lì dám thiết kế hại tôi lương đông hòa hiến đế có nhà họ đồng cùng chuyên quyền muốn tím gian sang nhờ tử đồ thiết lập liên hoàn nghiệp nhà hơn mới an một lúc cảnh gian nan như lưu hoàng thúc qua ở nhờ diễn thiệu dung mơ thân quan công hầu gìn chặt nghĩa ân dược năm ải về thăm huynh trường kẻ nghĩa khí thiên kim vàng lớn lũ ninh thần sách ký sử nào khen xem tích xưa thẹn với bóng đèn đời lắm kẻ đầu trâu mặt ngựa coi sự sống sao chẳng lo thức tình hoài đầu cho khỏi thẹn với người thiên cầu cấp cô độc là nhà bá hộ còn đành lòng bố chữ vinh quang phú quý chẳng cần miệng hiểu đạo hơn là châu băng chẳng sớm lo chẳng chờ sợ lão e sau này tâm não đoạn lỗ giang hồng mang lấy quả ơn trời đất sử những người bội khoan phải trỗi dậy nướng dây hùng trắng chữ đại hùng đại lực từ bi vậy mới trang quân tử nam nhi thân dốc dạng hai câu ngay thảo đời cũng lắm bao người da áo nương bả dinh nhiều hàng túi cơm thấy dân ngu trong
già sẵn hòm, quyết kiếm thế đặng toan lừa dối. Ngọn bút sách chỉ đường người tôi, gầy kim can đưa chúng lên đàn. Kiếp nương theo trực chỉ tay phan, đến cực lạc tìm nơi an dường. Dẹp cày cao dùng cây thiện trường, lánh ta bà cõi thể đua chen. Được vinh hoa khinh bỉ kẻ hèn, bạn phản bạn như ngươi bùi kim. Trên mặt đất hạng người ấy hiếm, thấy tiên mù xô xuống giữa dòng. Nhìn trịnh hâm lão bắt mũi lòng, than cảnh kẻ kêu dân sớm tình. Giết ít câu cho đời dình phận tài sơ, xin hãy thứ tha. Yêu nhân sanh trời giọng hùng căng, tạm nhiên bút vẽ tranh thế tàu. Trong bá tánh nhìn xem dội vàng chế lão ngu si, rạch lan tâm nhận đường vô nghị, nhắc sơ tích người xưa trong sự khuyên. Bá tánh già dân dình giữ lão chúc cầu thiên hạ thái bình. Đấng trung can hành thiện tri kinh, mong trên dưới cùng nhau thảo thuận. Đã tầm kiếm con tiên, nợ hồng trần túc trái tuyên khiên, ta quyết dẹp cứu nàng dương thang. Nói chỉ đức hoàng thang, luật chế đời không hay, những việc xa vời. Gặp cơn mưa ta hãy cho tới, lúc hạn nắng từ bi giúp non. Cảnh thế tạo càng ngày thoáng mòn, giống di trùng thường đục phổi tim. Đến cơn đau phương thuốc phải tìm, gặp biến thước qua đà lai thế. Kim giới cổ nhìn xem thấy hề, sợ có ngày hoạch tội ư thiên. Nẻo đục trong cạn tỏ cơ quyền, mực đã cạn lòng yêu chẳng
màng. Ai coi hoa xinh đừng bỏ lãng, gắn công trình dạch lá tìm sâu. Nay dương trần gặp buổi mưa ngâu, phải sớm hứng giọt sương đông hà. Điên nhân nghĩa điên gì đảo cả thôi, chào đời khép cửa buồn duyên. Có thiện căn sớm lại cửa thiền, câu niệm Phật chờ ngày chung cuộc. Nam mô